Đêm đầu tiên dọn vào ký túc xá mới. Nửa đêm tôi tỉnh dậy muốn đi vệ sinh, nhưng lại thấy một người phụ nữ từ cửa bước vào, rồi quay người trèo lên giường của bạn cùng phòng, cậu Tư. Tôi sợ đến mức không dám động đậy. Sau đó, nghe thấy tiếng cậu Tư nói mớ, bảo tôi đừng nhìn. Nhưng tôi nghĩ lại, cửa phòng ký túc đã khóa trái. Nếu có ai cậy khóa, chắc chắn tôi phải nghe thấy. Chắc chắn là cậu ấy nửa đêm lén mở cửa cho người phụ nữ vào. Hôm sau, tôi kéo cậu ấy ra mắng một trận té tát. Cậu ấy lại ấm ức đầy bụng, kéo tôi đi xem camera ký túc xá. Chẳng có ai vào cả. Thế này thì lạ thật. Tối hôm đó, nửa đêm tôi lại muốn đi vệ sinh. Quả nhiên, người phụ nữ đó lại xuất hiện. Tôi lập tức lấy điện thoại chụp bằng chứng. Ai ngờ người phụ nữ này lại trèo lên giường của bạn cùng phòng khác, giường của cậu hai. Tôi hét lên một tiếng, bật đèn sáng. Các bạn cùng phòng đều tỉnh dậy, trong phòng chẳng có người phụ nữ nào. Mấy bạn cùng phòng mắng tôi bị thần kinh. Tôi kể chuyện này cho bạn thân, người dành về huyền học. Bạn ấy bảo tôi gọi video để xem môi trường ký túc xá. Sau khi xem xong, bạn ấy lập tức nói ký túc xá của cậu nằm ngay hướng âm. Cửa đối diện thẳng, dễ thu hút những thứ âm u vào phòng. Thế phải làm sao? Cậu lập tức ra chợ vật liệu, đặt làm một bộ cửa bằng gỗ hòe, lắp vào cửa ký túc xá. Ma quỷ không biết nhấc chân, không qua được bộ cửa, sẽ không vào phòng được. Nếu 3 ngày liên tiếp nó không vào được, nó sẽ rời đi. Tôi chạy khắp chợ vật liệu, chẳng tìm được bộ cửa gỗ hòe nào. Đang lo lắng thì tôi gặp một ông lão thợ mộc râu tóc bạc trắng. Ông nói nhà ông có sẵn một cái. Ông lục lọi hồi lâu trong nhà, lấy ra một bộ cửa cũ kỹ, kích thước vừa khít. Tôi mừng như bắt được vàng, hỏi ông giá bao nhiêu. Tôi để lại 100 đồng cho ông rồi vội vã rời đi. Về đến ký túc xá, tôi vội vàng đặt bộ cửa ở cửa ra vào. Lúc này, ba bạn cùng phòng về, hỏi tôi làm gì thế. Tôi kể hết sự tình cho họ, bảo chỉ cần lắp bộ cửa này, ma quỷ sẽ không vào được nữa. Nghe nói thật sự có ma quỷ. Họ sợ đến mức chẳng dám vào phòng, quay đầu chạy mất. Thôi cũng chẳng sao. Họ tắt đèn đi ngủ. Tôi nằm trong chăn, trằn trọc mãi không ngủ được. Đúng lúc đó, tôi nghe thấy tiếng bang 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 từ cửa. Lông tơ tôi dựng đứng hết cả lên. Tôi cẩn thận phân tích nguồn âm thanh. Không phải tiếng gõ cửa, mà là tiếng chân đá vào bộ cửa. Cứ như có một đôi chân muốn nhảy qua bộ cửa, nhưng không nhảy được. Mũi chân va vào bộ cửa phát ra tiếng. Tôi sợ quá, chui tọt vào chăn, bịt chặt tai lại, không dám động đậy. Đúng lúc đó, điện thoại rung lên ù, làm tôi giật bắn cả người. Hóa ra điện thoại reo. Bạn tôi nhắn hỏi tình hình thế nào. Tôi kể hết cho cậu ấy. Bạn tôi hoảng hốt, cái bộ cửa này có vấn đề. Đó không phải tiếng chân đá bộ cửa, mà là tiếng ma quỷ quỳ lạy bộ cửa. Nếu tôi đoán không sai, cái bộ cửa này là bộ quỷ. Chỉ cần ma quỷ lạy đủ 3 ngày, quỷ môn sẽ mở toang. Khi đó, mấy người các cậu sẽ chốt hết. Tôi sợ chết khiếp. Hỏi bạn phải làm sao? Cái bộ cửa này cậu lấy đâu ra? Tôi vội kể hôm nay mua bộ cửa thế nào cho cậu ấy nghe. Cậu ngốc thế, sao lại trùng hợp gặp đúng ông lão đó? Lại đúng cái bộ cửa, kích thước, chất liệu đều vừa khít thế. Tôi ngẩn cả người. Giờ phải làm sao? Cậu lập tức dùng điện thoại, tay hình động 3 nén hương, rồi giơ lên hướng cửa lạy 3 lạy. Tạm ổn định tối nay đã. Tôi vội làm theo. Quả nhiên, lại xong thì tiếng bang bang biến mất. Hôm sau, tôi cầm bộ cửa đi tìm ông lão. Ông ơi, cái bộ cửa này rốt cuộc có phải gỗ hòe không? Không phải, nhưng tôi không hiểu. Sao cậu lại tìm bộ quỷ làm gì? Tôi đập bộ cửa xuống đất. Cái này mới là bộ quỷ. Tối qua ma quỷ lạy cả đêm. Cứ thế 2 ngày nữa, quỷ môn mở toang, bọn tôi chốt hết. Cái bộ này làm từ gỗ dương. So với gỗ hòe thì thế nào? Cái nào giống bộ quỷ hơn? Tôi ngớ cả người. Gỗ dương thuộc dương, có thể chặn đường quỷ. Gỗ hòe dẫn quỷ. Dùng nó làm bộ cửa là dựng cầu cho quỷ. Mà ký túc xá của cậu lại đúng ngay vị trí quỷ môn. Nếu lắp bộ cửa gỗ hòe ở đó, thật sự là mở cửa cho trăm quỷ. Tôi đột nhiên thấy ông lão nói rất có lý. Gỗ hòe chẳng phải dẫn quỷ sao? Hồi nhỏ tôi cũng hay nghe chuyện cây hòe có ma. Sao tôi không nghĩ ra nhỉ?
Nhưng bạn tôi chơi với tôi từ nhỏ, không thể lừa tôi được. Tôi cũng không thể vì vài lời người khác mà nghi ngờ bạn mình. Ông ơi, rốt cuộc ông làm gì? Sao ông biết nhiều thế? Núi sau trường các cậu. Xưa là bãi tha ma, giam hàng vạn oan hồn. Không được siêu thoát. Nhà tôi 3 đời trấn giữ quỷ môn ở đây. Ai ngờ nơi này bị xây thành trường học. Mấy thầy cô chẳng tin ma quỷ. Cứng đầu cứng cổ. Còn xây ký túc xá ở đó. Vì thế, mỗi năm có vài người tự nhiên tự kết liễu. Toàn bộ đều ở cái ký túc xá của cậu. Da đầu tôi tê dại ngay tức khắc. Vì trước đó, tôi đúng là đã nghe chuyện có người tự kết liễu ở trường. Nhưng nhiều trường đại học cũng có tin sinh viên tự tử. Tôi chẳng để tâm. Chỉ không ngờ lại là ký túc xá tôi ở. Ông lão lại hỏi tôi. Hôm qua sau khi lắp bậu cửa gỗ dương, 3 bạn cùng phòng có vào phòng không? Tôi bảo họ sợ ma quỷ. Chuyển sang ký túc khác ở rồi. Ông lão cười, họ không phải sợ ma quỷ. Vì chính họ là ma quỷ. Họ không qua được bậu cửa đó. Tôi thấy ông lão bắt đầu bịa chuyện rồi. Nếu bạn cùng phòng tôi là ma quỷ, thì người phụ nữ nửa đêm vào phòng trèo lên giường là gì? Cậu không tin thì tối nay về. Đặt giày của 3 bạn cùng phòng trước giường mỗi người. Một chiếc mũi hướng vào, một chiếc mũi hướng ra. Nếu là người, sẽ chẳng có vấn đề gì. Nếu là ma quỷ, sẽ lạc đường. Mãi mãi không lên giường được. Tôi bán tin bán nghi rời đi. Nhưng vẫn làm theo lời bạn tôi. Tự lên núi sau trồng chặt một cây hòe, làm bậu cửa. Nhưng khi về ký túc lắp bậu cửa, tôi lại nhớ đến lời ông lão. Quả thật cỗ hòe giống bậu quỷ hơn. Tôi không biết nên tin ai. Cuối cùng, tôi quyết định thử cách của ông lão trước. Kiểm tra xem bạn cùng phòng là người hay ma quỷ. Nếu là ma quỷ, tôi sẽ tin ông lão. Nếu là người, mai tôi sẽ báo cảnh sát bắt ông ta. Thế là tôi cất bậu cửa đi. Ngồi nghiêng ở bàn học. Vừa giả vờ đọc sách, vừa đợi bạn cùng phòng về. Quả nhiên, bạn cùng phòng về. Đầu tiên đứng ở cửa quan sát một lúc. Rồi mới bước vào phòng. Hành động này khiến tôi hơi chột dạ. Chẳng lẽ họ thật sự sợ cái bậu cửa? Họ vào phòng rồi. Liên tục than thở. Tối qua ngủ nhờ phòng khác phiền thế nào? Vẫn là ký túc mình thoải mái nhất. Còn hỏi tôi sao gỡ bậu cửa? Không định ngăn ma quỷ nữa à? Tôi nói vài câu qua loa cho qua. Nhân lúc họ thay giày đi rửa mặt, tôi đặt giày của họ theo cách ông lão bảo. Một chiếc mũi vào, một chiếc mũi ra, rồi chờ đến lúc tắt đèn. Xem họ lên giường thế nào. Theo thói quen trước đây, họ mỗi ngày về phòng, ít nhất lên xuống giường 4-5 lần. Nhưng hôm nay về, không lần nào. Tôi bắt đầu thấy lạnh gáy. Nhưng nhìn họ nhảy nhót, cười nói rôm rả. Chẳng giống ma quỷ chút nào. Tôi lại nghi mình nghĩ nhiều rồi. Cứ thế, cuối cùng cũng đến giờ tắt đèn. Nhưng 3 bạn cùng phòng vẫn cười đùa, không ngủ. Tôi giả vờ nổi cáu, quát họ vài câu. Họ cũng trật tự, không nói nữa. Kỳ lạ là cả 3 đều cúi đầu. Đi qua đi lại trước giường mình, không lên. Tôi lập tức thấy sợ. Lấy hết can đảm, tôi hỏi cậu Tư. Cậu Tư, sao cậu không lên giường ngủ? Chuyện gì thế này? Giường tôi đâu mất rồi? Đầu tôi ông một tiếng. Trống rỗng ngay tức khắc. Ông lão quả nhiên không lừa tôi. Nhưng tôi phải giả vờ bình tĩnh. Không thể để họ biết tôi làm gì. Kẻo tôi không qua nổi tối nay. Tôi nuốt nước bọt mấy lần. Giữ bình tĩnh. Định giả vờ nói vài lời quan tâm. Ai ngờ cậu Đại đột nhiên kéo cậu Tư lại, nói. Cậu Mô à, giường cậu ngay đây mà. Cậu Tư mếu mó định nói gì đó. Cậu Đại đột nhiên hét im ngay. Tôi giật mình run bắn. Sợ đến hồn bay phách lạc. Chẳng lẽ cậu Đại thấy được giường cậu Tư hay cậu ấy đã phát hiện ra gì đó? Sợ cậu Tư lỡ lời. Tôi còn chưa kịp phản ứng. Cậu Tư đột nhiên chạy đến giường tôi. Anh ba, tôi sợ, tôi muốn ngủ với anh. Nói rồi định trèo lên giường tôi. Tôi giật mình bật dậy. Dùng gối chặn lối lên giường, không được. Cậu Tư, tôi còn sợ hơn cậu.
Thật đấy, tôi vừa nói xong. Cậu hai cũng bước tới. Vậy cả bốn người ngủ chung đi. Ký túc mình kỳ lạ thế này. Ngủ chung mới bớt sợ. Cậu Đại, cậu cũng qua đây. Cậu Đại, cậu cũng qua đi. Tôi sợ quá, quỳ ngay trên giường, lại lia lịa anh hai. Đừng, tôi xin anh. Nhưng cậu Đại không để ý cậu hai. Chỉ đứng trước ba cái giường của họ, nhìn kỹ. Tim tôi thót lên tận cổ. Nếu cậu Đại phát hiện tôi động tay vào giày họ, chắc tôi không sống nổi ngay lúc này. Đầu óc tôi quay cuồng, tìm cách phá cục diện này. Ai ngờ cậu Đại đột nhiên ngẩng đầu, nhìn chằm chằm vào tôi. Khoảnh khắc đó, hồn tôi bay mất. Anh Đại, có gì không ổn à? Ai ngờ cậu Đại hét lớn. Chạy mau, có ma quỷ. Tôi hoảng loạn, mất phương hướng. Ma quỷ mà hét có ma quỷ, tôi chẳng biết làm sao. Chỉ thấy ba người họ lao ra khỏi cửa, chạy mất. Tôi cũng vội nhảy xuống giường, đóng sầm cửa lại. Quay người, ngồi phịch xuống đất. Thở phào một hơi thật dài. Tôi vừa định đứng dậy, đột nhiên thấy có người ngồi trên giường tôi. Nhìn kỹ lại, hóa ra là con ma nữ lúc trước. Tôi sợ quá, hét toáng lên, vùng vẫy định chạy ra ngoài. Nhưng cửa chết tiệt không mở được. Theo bản năng, tôi lấy điện thoại gọi bạn cầu cứu. Bạn tôi nghe xong hoảng hốt, mau lắp bậu cửa gỗ hòe lên, rồi cắn đầu ngón tay, nhỏ 3 giọt máu lên đó. Lại trước bậu cửa. Đầu phải chạm vào bậu cửa. Phát ra tiếng bang bang bang. Tạm ổn định tình hình trước đã. Ma quỷ đã vào phòng rồi, lắp bậu cửa còn tác dụng gì? Đừng hỏi nhiều. Không còn thời gian nữa. Tôi nhìn con ma quỷ, chẳng biết từ lúc nào đã đứng ngay trước mặt tôi. Tôi cầm bậu cửa gỗ hoài đánh liên tục, nhưng chẳng trúng nó được. Bạn tôi hét qua điện thoại, mau cắn ngón tay, quét máu lên bậu cửa. Tôi vội làm theo, rồi lại cầm bậu cửa đánh con ma quỷ. Bang một tiếng, con ma quỷ biến mất. Mau đặt bậu cửa xuống. Tôi như phát điên, vội đặt bậu cửa xuống. Tiếp tục cắn ngón tay nhỏ máu, lại đầu. Làm xong hết mọi thứ, tôi nín thở, nhìn quanh phòng. Hình như tôi không thấy con ma quỷ đâu nữa. Chắc nó bị chặn ngoài cửa rồi. Tôi thở phào nhẹ nhõm, rồi kể lại mọi chuyện hôm nay cho bạn. Cậu đúng là ngốc. Đây là cái bẫy do ông lão và con ma nữ răng ra. Họ dùng chiêu quỷ đánh tường, khiến ba bạn cùng phòng cậu không tìm được giường. Chẳng có chuyện đảo giày, là ma quỷ lạc đường đâu. Nếu ba bạn cùng phòng cậu thật sự là ma quỷ, đã hại cậu từ lâu rồi. Sao phải đợi cậu phát hiện mới ra tay? Tôi nghĩ kỹ lại, cũng thấy đúng. Đột nhiên hiểu ra, vừa nãy cậu Đại nhìn chằm chằm tôi, bảo có ma quỷ. Vì cậu ấy thấy con ma nữ ngồi ngay sau lưng tôi, chứ không phải cậu ấy là ma quỷ. Tôi ngốc quá. Nhưng tôi không hiểu, con ma nữ và ông lão rốt cuộc có quan hệ gì? Mục đích của họ là gì? Nếu tôi đoán không sai, ông lão này chắc là một thầy luyện quỷ. Con ma nữ là con quỷ ông ta đang luyện. Phong thủy ký túc xá của cậu rất âm, là nơi tuyệt hảo để luyện quỷ. Luyện được 5 con thì bán cho người giàu, giúp họ kiếm tiền, còn gọi là vận kim vô quỷ. Ông lão lừa cậu dùng quỷ môn mở quỷ môn, chắc muốn dẫn lệ quỷ ra để luyện thành thủ phú. Tôi kinh ngạc đến rớt cằm. Hóa ra có một âm mưu kinh thiên động địa thế này. May mà tôi không phản bội bạn mình. Cậu nhớ kỹ, sau này mỗi ngày nhỏ 3 giọt máu ngón tay lên bậu gỗ hòe, rồi lại đầu vào cửa, lại 3 cái thật vang. Đầu phải phát ra tiếng bang bang. 3 ngày sau sẽ phong ấn được quỷ môn, hóa giải nguy cơ. Tôi ghi nhớ kỹ. Hôm sau thức dậy, tôi tức quá, gọi điện báo cảnh sát bắt ông lão. Ai ngờ cảnh sát mắng tôi một trận. Hết cách, tôi đành tự đi tìm ông lão. Nhưng không được, nếu tôi nổi giận, ông lão chắc chắn đoán ra kế hoạch của bạn tôi, rồi sẽ tìm cách phá. Thôi, cứ giả vờ như không có gì, nhưng cũng phải qua dò là ông lão. Ai ngờ ông lão từ đầu đến cuối chẳng nhìn tôi, càng không nói một lời. Hết cách, tôi đành rời đi. Ông lão đột nhiên gọi tôi lại, mang cái bậu gỗ dương này theo. Khi quỷ môn mở toang, có thể dùng để tự vệ. Tôi không thể tin ông ta nữa, không cần. Cứ mang đi.
Đến lúc đó, dùng hay không tùy cậu, sống qua tối nay được hay không, tùy số cậu. Tôi đã hết lòng rồi. Lời này ai nghe cũng phải hoảng. Tôi do dự mãi. Cuối cùng quyết định mang theo. Về đến ký túc xá, tôi đặt bậu gỗ dương vào góc phòng, rồi đến trước bậu gỗ hoe ở cửa. Ngồi xổm xuống, đâm ngón tay, nhỏ 3 giọt máu. Rồi lại đầu vào bậu cửa. Nhỏ 3 giọt máu. Rồi dùng chán gõ vào bậu cửa. Bang một cái, bang 2 cái. Đang định gõ cái thứ 3. Tôi khựng lại, âm thanh này sao quen thế? Âm thanh này chẳng phải là tiếng ma quỷ gõ đầu đêm hôm đó tôi nghe thấy sao? Tôi sợ hãi ngay tức khắc. Không phải sợ ma quỷ, mà sợ người tôi tin nhất lại thật sự muốn hại tôi. Tôi giơ tay tát mình 2 cái thật mạnh. Anh ba, mày không được lung lay nữa. Không được nghi ngờ người mình tin nhất. Nếu không thì còn nói gì đến tin tưởng nữa. Tôi nhìn lướt qua cái bậu cửa gỗ hoè ngay trước mặt. Bang, tôi gõ cái đầu thứ 3. Tối đó, 3 bạn cùng phòng trở về. Bước qua bậu cửa, vào phòng ngồi xuống. Anh Đại mắng toáng, thầy giáo gì mà tệ thế? Trường học gì mà chán thế? Xảy ra chuyện gì vậy? Hôm nay anh Đại tìm thầy nói ký túc xá có ma quỷ. Muốn đổi ký túc. Kết quả bị thầy mắng cho một trận. Còn bảo tuyên truyền mê tín dị đoan. Lập tức đuổi học. Không sao đâu, anh Đại, cố chịu thêm 2 ngày là ổn thôi. Anh Đại nhìn bậu cửa gỗ hoe ở cửa. Gật đầu cái rụp. Nhưng lòng tôi bỗng chẳng còn chắc chắn. Tắt đèn, mọi thứ yên ổn. Tiếng thở đều đều của 3 bạn cùng phòng dần vang lên. Lòng tôi cũng từ từ yên tâm. Ngay khi sắp chìm vào giấc ngủ, liên tục vang lên 3 tiếng ma quỷ gõ đầu. Tôi giật mình ngồi bật dậy. Nhìn chằm chằm vào cửa. Đúng rồi, âm thanh phát ra từ bậu cửa gỗ hoè. Tim tôi rối bời ngay tức khắc. Sao vẫn còn ma quỷ đến gõ đầu? Đang lúc tôi do dự, tiếng gõ đầu đột nhiên lại vang lên. Lần này rõ ràng âm thanh lộn xộn hơn. Như thể cả chục con ma quỷ cùng gõ. Bang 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 bang. Tôi chẳng biết phải làm sao. Sợ quá, vội lấy điện thoại gọi cho bạn. Nhưng mãi chẳng ai nghe máy. Tôi gần như phát điên, đột nhiên nhớ ra tối qua tôi đã tải hình động 3 nén hương. Tôi vội mở ra, hướng về cửa lại liên tục. Ai ngờ tiếng động lại càng to hơn. Số lượng cũng nhiều hơn. Tôi sợ hãi tột độ, lại gọi điện cho bạn. May quá, lần này có người nghe. Bạn tôi nghe xong, bảo đừng sợ. Đây là quỷ bị chặn đường. Chúng đến chút giận, cậu cố chịu chút nữa. Trời sáng là ổn thôi. Nói xong, cậu ấy cúp máy. Tôi không hiểu sao bạn mình đột nhiên lại thế. Cục diện này, ai mà chịu nổi chứ? Tôi bật dậy, định gọi các bạn cùng phòng dậy để cùng đối phó. Nhưng đột nhiên nghĩ, tiếng động lớn thế, sao họ không nghe thấy? Họ giả ngủ hay là có chuyện gì khác? Tôi không dám nghĩ tiếp. Lúc này, tiếng động ở cửa càng lớn hơn. Bang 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 bang, cảm giác mỗi tiếng như đập vào tim tôi. Đúng lúc đó, tôi nhớ lại lời ông lão nói hôm nay. Tối nay quỷ môn mở toang. Sống qua đêm nay được hay không là việc của cậu. Tôi đã hết lòng rồi. Tâm trí tôi sụp đổ ngay tức khắc. Vội vàng lấy bậu cửa gỗ dương chặn ở cửa. Nói cũng lạ, tiếng động lập tức biến mất. Chỉ còn tiếng tim tôi đập thình thịch. Tôi thở phào một hơi, ngã ngồi trước cửa. Không kìm được, bật khóc. Khóc một lúc, tôi dần bình tĩnh lại. Cùng lắm thì chót thôi mà. Chót rồi, tôi cũng thành ma quỷ. Lúc đó, tôi sẽ tìm đám ma quỷ hại tôi mà liều mạng. Ai sợ ai chứ? Nghĩ đến đây, tôi thật sự không sợ nữa. Tôi thậm chí mở cửa, đứng ngay cửa. Muốn xem đám ma quỷ này sẽ làm gì tôi. Nhưng hành lang trống rỗng, chẳng có gì. Lòng tôi bỗng trống trải lạ lùng. Về giường, vẫn thấy bồn chồn. Nhưng tôi cố tỏ ra bình tĩnh để ngủ. Đúng lúc đó, đột nhiên cảm thấy một luồng khí lạnh thổi qua tai. Tôi cứng đờ người. Lại một luồng khí lạnh nữa thổi đến. Tôi sợ đến hồn bay phách lạc. Tôi biết có ma quỷ vào phòng rồi. Còn nằm ngay cạnh tôi. Tôi đã đặt cả 2 bậu cửa rồi. Sao ma quỷ vẫn vào được? Tôi há miệng muốn kêu cứu, nhưng chẳng thể phát ra tiếng.
Tôi muốn mở mắt bỏ chạy, nhưng mắt không mở được. Cả người cũng không cử động nổi. Tôi biết lần này mình tiêu thật rồi. Con ma quỷ đó vẫn không ngừng thổi khí lạnh vào tôi, cho đến khi tôi rơi vào tuyệt vọng vô tận, hoàn toàn buông bỏ. Ai ngờ con ma quỷ đột nhiên nói bên tai tôi đến để cứu cậu. 5 giờ, dưới cây dương lớn sau núi, gặp nhé. Nói xong, nó biến mất. Tôi bật dậy, kinh hoàng, gào lên điên cuồng. Khi bình tĩnh lại, tôi phát hiện trong phòng chẳng còn ai. Quay đầu nhìn ra cửa sổ. Trời đã sáng tỏ. Nhìn điện thoại, đúng 12 giờ trưa. Tôi ngủ đến tận lúc này sao? Vậy vừa nãy là mơ hay thật? Tôi vội xuống giường, ra cửa kiểm tra. Thấy cả hai bậu cửa vẫn còn đó. Chẳng lẽ mọi chuyện tối qua đều là thật? Vậy hai bậu cửa này có chặn được ma quỷ không? Nếu chặn được, sao vẫn có ma quỷ vào? Nếu không chặn được, sao chỉ có một con vào? Dù nó may mắn lẻn vào, cũng phải đến hại tôi chứ. Sao lại bảo đến cứu tôi? Tôi rối bời hoàn toàn. Dù sao, tôi vẫn đến sau núi. Vì tôi không hiểu, sao một con ma quỷ lại hẹn tôi gặp ban ngày? Nếu muốn hại tôi, tối qua nó đã dễ dàng bắt tôi đi rồi. Tôi lấy hết can đảm bước tới. Từ xa đã thấy một người phụ nữ đứng dưới cây dương lớn. Lại gần nhìn, hóa ra là con ma nữ đó. Tôi sợ quá, quay đầu chạy, nhưng bị ma nữ nắm chặt. Cậu bình tĩnh chút. Đừng sợ, xin chị tha cho tôi. Nếu tôi là ma quỷ, sao có thể xuất hiện giữa ban ngày thế này? Nếu chị không phải ma quỷ, sao nửa đêm lại xuất hiện ở ký túc xá của tôi? Cậu còn dám nói. Tối qua nếu không có tôi, cậu đã bị bạn thân và ông lão kia hại chết rồi. Muốn hại tôi thì cứ ra tay đi. Mạng tôi chẳng đáng gì, chị không cần tốn công bịa chuyện thế này. Tôi thật sự không lừa cậu. Nói rồi, ma nữ lấy ra một tấm ảnh đưa cho tôi. Cậu xem cái này đi. Tôi nhận lấy xem. Là hiện trường một vụ tai nạn xe. Người chết trong ảnh chính là tôi. Tôi ngẩn người ngay tức khắc. Tôi không hiểu chuyện này là sao. Tôi rõ ràng vẫn ổn. Sao có thể chết được? Trên đường đến trường, cậu bị tai nạn xe. Đã nằm ở ICU mấy ngày rồi. Tôi là thông linh sư do gia đình cậu mời đến, để gọi hồn cậu về. Nhưng không ngờ, oán niệm của cậu với gia đình quá lớn. Nhất quyết không chịu trở về. Hồn cậu còn đến trường đại học báo danh. Càng không ngờ, bạn thân cậu và ông lão kia lập mưu ở đây. Giam giữ cậu, tôi đành xuất hồn xuống âm phủ tìm cậu, để đưa cậu về nhà. Tôi nghe mà đầu óc mù mịt, chẳng hiểu chị ấy nói gì. Dù chị nói thật, tôi chết, thành hồn ma đến trường báo danh. Chẳng lẽ bạn cùng phòng tôi cũng là ma quỷ? Cả trường đại học này đều là ma quỷ. Đây là trường ma quỷ sao? Đúng vậy, đây là trường ma quỷ. Nơi tụ tập của các sinh viên chết vì đủ loại tai nạn. Tôi vẫn không dám tin. Người phụ nữ lấy điện thoại, mở tin tức. Quả nhiên có bài báo. Tân sinh viên là mẫu của một trường đại học, trên đường đến trường báo danh, gặp tai nạn chết. Đầu tôi như nổ tung. Vài mảnh ký ức vụn vỡ hiện lên, nhưng không thể ghép thành hình. Đầu tôi đau như búa bổ. Cậu đừng sợ. Chỉ cần nghe tôi, chắc chắn tôi sẽ cứu được cậu. Tôi ôm đầu khóc nức nở. Tôi thấy ai nói cũng có lý, nhưng mỗi người lại đầy sơ hở. Tôi thật sự không biết tin ai. Chuyện này bình thường thôi, vì cậu giờ là sinh hồn, chưa hoàn toàn hết kiếp người, cũng chưa thật sự bắt đầu là ma quỷ. Đúng là lúc thị phi mơ hồ, âm dương mâu thuẫn hòa quyện. Đừng hoảng, đừng sợ. Tôi gật đầu, cố trấn tĩnh, rồi hỏi tiếp những thắc mắc trong lòng. Nếu chị đến tìm tôi, sao lần đầu tôi thấy chị lại trèo lên giường cậu Tư? Cậu nghĩ tôi muốn à? Chẳng phải oán niệm của cậu quá nặng sao? Tôi không chắc ai là cậu. Đành kiểm tra từng người một. Kết quả, lần đó cậu Tư đang mơ chuyện yêu đương. Tôi cũng ngại lắm. Nghe xong, tôi vẫn chưa tin lắm, nên gọi điện hỏi cậu Tư để xác nhận. Cậu Tư ấp úng, bảo hôm đó đúng là mơ thấy bạn gái cũ, chứ không mơ thấy người phụ nữ lạ. Lúc này,
Tôi bắt đầu hơi tin chị thông linh sư này. Lần tôi tìm được cậu là lần thứ hai khi cậu hét lên. Tôi nghĩ sau khi về sẽ dễ dàng gọi hồn cậu trở lại. Ai ngờ cậu bị bạn thân và ông lão mê hoặc. Lắp bầu cửa quỳ ở cửa, làm tôi gọi hồn thất bại. Không đúng, bậu cửa quỳ chẳng phải để mở quỷ môn sao? Tôi không phải dễ dàng trở về sao? Bậu cửa quỳ ở dương gian là dẫn quỷ, nhưng ở âm phủ lại là bậu cửa bình thường. Chỉ có bậu cửa làm từ gỗ dương ngược lại mới đưa được cậu trở về. Nhưng ngày đầu, ông lão đưa tôi bậu gỗ dương, chẳng phải thuộc dương sao? Lúc này, một cơn gió chẳng biết từ đâu thổi đến, là cây dương xào xạc rơi xuống. Chị thông linh chỉ vào cây dương bên cạnh. Gió thổi cây dương, quỷ vỗ tay. Âm khí của gỗ dương còn nặng hơn gỗ hòe. Bạn thân cậu biết gia đình cậu mời người cứu cậu, nên bày đủ trò bầu cửa quỷ để mê hoặc cậu. Làm tôi mấy lần xuất hồn đến đều không phá được cục diện. Đành để gia đình cậu ở pháp đường gõ đầu liên tục. Chỉ cần phá được bậu cửa quỷ sẽ gọi được cậu về. Tôi giật mình kinh ngạc. Chẳng lẽ tiếng bang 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 của ma quỷ gõ đầu là tiếng gia đình tôi gõ đầu? Chị thông linh gật đầu. Lòng tôi bỗng mềm nhũn, nước mắt chảy dài. Có lẽ tôi thật sự oán gia đình hơi nhiều. Tôi muốn biết bạn thân tôi rốt cuộc sao lại hại tôi. Cậu ấy và ông lão kia có quan hệ gì? Ông lão là một người chuyên đi âm phủ, giúp các pháp sư làm việc dưới đó. Bạn thân cậu thuê ông ta để giam cậu ở đây, không cho cậu sống lại. Không thể nào, tôi và bạn thân chơi từ nhỏ, tình cảm sâu đậm. Sao cậu ấy có thể làm thế với tôi? Ghen tị, chị thông linh chỉ nói 2 từ. Tôi hiểu ngay tức khắc. Tôi biết bạn thân từ nhỏ đã luôn ghen tị với tôi. Ngoài chuyện gia đình, tôi cái gì cũng hơn cậu ấy. Nhưng tôi vẫn không tin cậu ấy sẽ làm chuyện này. Người lương thiện mãi không thấy được cái ác trong lòng người khác. Tôi im lặng. Đột nhiên, tôi nghĩ ra một thắc mắc. Nếu bạn thân tôi và ông lão là một phe, sao họ lại nói xấu nhau? Muốn thật sự giam giữ một người là khiến người đó lạc lối trong mê hoặc, dần mất đi chính mình. Tôi hoàn toàn im lặng. Chị thông linh từ sau cây dương lớn lấy ra một bậu cửa mới tinh. Trên đó còn dán một lá bùa. Đây là bậu cửa gỗ đào tôi đặc biệt mang từ dương gian. Gỗ đào thuần dương, nhưng hồn ma không thể chạm vào, nên tôi dán lá bùa này. Cậu mang về ký túc ngay, lắp lên khung cửa, rồi gỡ lá bùa xuống, gõ 3 cái đầu vào bậu cửa. Tôi ở bên kia sẽ nhận được tín hiệu, rồi làm phép mở quỷ môn. Cậu sẽ trở về thân xác, sống lại lần nữa. Lúc đó yêu hay hận, ơn hay thù, cậu có thể đối mặt trực tiếp với bạn thân. Nhưng nhớ kỹ, đừng để bạn thân mê hoặc nữa. Nhớ kỹ, qua hôm nay, cậu sẽ không trở về được nữa. Tôi gật đầu thật mạnh, rồi chạy như bay về ký túc xá. Nhìn 2 bậu cửa ở cửa, chẳng nghĩ ngợi, tháo súng vứt sang một bên. Nhanh chóng lắp bậu cửa gỗ đào lên, cẩn thận gỡ lá bùa xuống. Tôi thở phào một hơi, chuẩn bị gõ đầu. Đột nhiên điện thoại reo. Là bạn thân tôi gọi. Tôi cúp máy ngay. Gõ cái đầu thứ nhất. Bang, điện thoại lại reo. Tôi tiếp tục cúp. Gõ cái đầu thứ hai. Chuẩn bị gõ cái thứ ba. Đột nhiên sau lưng vang lên tiếng bạn thân, khoan đã. Tôi quay đầu, thấy bạn thân đứng ngay sau lưng. Cậu ấy nước mắt giàn giụa nhìn tôi. Tôi quá hiểu cậu ấy. Chỉ một cái nhìn, tôi biết cậu ấy khóc thật. Không phải giả vờ. Nhưng ở hoàn cảnh này, nói gì cũng vô ích. Tôi là sinh hồn. Ngay cả đúng sai cơ bản cũng không phân biệt nổi. Mọi thứ đợi tôi sống lại rồi tính. Nhưng bạn thân giữ chặt tôi. Lấy bài báo đó ra cho tôi xem. Chu Nam, cậu xem kỹ lại tấm ảnh trong bài báo này. Xem xong rồi gõ cái đầu thứ ba cũng chưa muộn. Tôi xin cậu, cuối cùng tôi vẫn nhìn bài báo. Tôi kéo xuống, thấy một tấm ảnh hiện trường khác. Trong tấm ảnh đó, bạn thân tôi máu me be bét, nằm cạnh tôi. Dòng chữ bên cạnh ghi:
Người trước còn lại là bạn của tân sinh viên này. Được biết, người bạn chở cậu ấy đi báo danh thì gặp tai nạn. Cả hai cùng chết. Đọc đến đây, tôi gần như phát điên. Chuyện này rốt cuộc là thế nào? Thật ra cả hai chúng ta đều chết rồi. Nhưng tôi biết cậu nhát gan. Sợ cậu không chấp nhận được, nên không dám nói. Nếu không, âm dương cách biệt. Sao tôi gọi điện cho cậu được? Sao tôi lại xuất hiện ở đây? Tôi sụp đổ ngay tức khắc. Mọi chuyện quá kỳ lạ, quá rối rắm. Tôi lại rơi vào hoảng loạn và tuyệt vọng. Vì tôi thật sự không phân biệt được ai thật ai giả. Tôi hiểu cảm giác rối loạn của cậu khi là sinh hồn. Cậu không như tôi, có chút tu hành hộ thân. Ban đầu tôi định tìm cậu. Nhưng khi còn sống, tôi làm phép từng khiến vài hồn ma tổn thương, nên sau đó, bị chúng đuổi theo trả thù liên tục. Nên không kịp đến cứu cậu. Khi cậu gọi nói thấy ma quỷ, tôi biết có luyện quỷ sư xuất hồn đến để tìm sinh hồn. Vì sinh hồn dễ bắt, dễ luyện nhất. Nhưng lúc đó tôi đang gặp nguy, không thoát ra cứu cậu được, nên bảo cậu dùng bầu gỗ hoè chặn đường. Chỉ không ngờ họ đạo hạnh cao thế, lại liên thủ mê hoặc cậu. Mà bộ cửa gỗ đào mở quỷ môn này là bước cuối cùng của họ. Chỉ cần cậu gõ cái đầu thứ ba, cậu sẽ bị dẫn đến pháp đường của họ, rồi bị khống chế. Nhưng chị thông linh bảo tôi đang ở Ý Cu, chưa hoàn toàn chết. Họ bày mưu để gia đình tôi gõ đầu gọi tôi về. Cậu nghĩ kỹ đi. Khi cậu còn sống, bố mẹ cậu luôn thấy cậu là gánh nặng, chỉ mong cậu chết đi. Giờ cậu chết thật rồi. Sao họ lại bỏ nhiều tiền thế để cậu nằm y cu, còn gõ đầu cứu cậu về? Nhớ họ thật sự thay đổi, thật sự muốn cứu tôi thì sao? Tôi tự hỏi mà lòng cũng chẳng còn tự tin. Tôi bật khóc nức nở. Đúng lúc này, từ cửa lại vang lên tiếng bang bang bang. Lần này, mỗi tiếng vang như đập thẳng vào đầu óc tôi. Đầu tôi đau như búa bổ. Tôi ngã quỵ xuống đất. Bạn thân vội ôm lấy tôi. Chắc họ thấy cậu mãi không gõ cái đầu thứ ba, lo lắng nên bắt đầu làm phép dẫn cậu đi. Đầu tôi đau không chịu nổi. Giờ phải làm sao? Từ nay về sau, cậu còn nghi ngờ tôi không? Không nghi ngờ nữa. Tôi chỉ tin mỗi cậu. Vậy cậu chấp nhận chuyện mình chết, buông bỏ oán khí chứ? Tôi chẳng còn chút lưu luyến nào với nhân gian. Từ nay, cậu sẽ nghe lời tôi chứ? Tôi gật đầu, cậu phải nói ra. Nếu không, ai đó nói bậy vài câu, cậu lại lung lay, tôi sẽ nghe lời cậu hết. Lời này vừa thốt ra, không được thay đổi. Nếu không, 5 tia sét hồn bay phách tán. Lúc này, tôi bị tiếng bang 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 tra tấn đến tâm trí sụp đổ. Chỉ biết gật đầu lia lịa từ, được. Nói xong, bạn thân kéo tôi bay ra ngoài. Không biết qua bao lâu, tôi tỉnh lại từ cơn mê, nằm trong một căn nhà lạ. Đỡ hơn chưa? Đầu vẫn đau từng cơn dữ dội. Bạn thân châm điếu thuốc, hút một hơi đi, sẽ bớt đau một chút. Tôi đã bỏ thuốc, chỉ hút một ngụm nhỏ đã ho sặc sụa. Hít một hơi, định hút ngụm thứ hai, mới phát hiện thứ tôi cầm không phải thuốc, mà là một nén hương. Đầu tôi ong lên một tiếng, trống rỗng hoàn toàn. Tôi ngẩng đầu, thấy bạn thân đã biến mất. Tôi ngẩn người hoàn toàn. Bên ngoài vang lên giọng của 3 người. Thành công rồi, thành công rồi. Thật không dễ dàng. Không ngờ thằng nhóc này khó đối phó thế. Không khiến nó mất đi chính mình. Sao có thể khống chế được? Thằng nhóc này bản tính thuần khiết, phẩm hạnh ngay thẳng, là loại hiếm nhất trong 5 quỷ, cũng khó luyện nhất. Nếu không, tôi đã chẳng cho cháu trai tôi ở cạnh nó từ nhỏ. Bày mưu suốt 20 năm. Chu Nam, mày đã hứa với tao, nhận hương của tao, không được đổi ý. Nếu không, 5 tia sét giáng xuống, hồn bay phách tán. Lúc này, tôi thật sự hiểu ra, trên đời này, ngoài bản thân, chẳng thể tin ai. Họ dù còn sống, nhưng toàn nói lời ma quỷ. Tôi đứng dậy, định xông ra tính sổ với họ. Nhưng vừa mở cửa, thì bị một luồng sức mạnh đẩy ngã xuống đất. Tôi cúi đầu nhìn, trên khung cửa là bộ cửa gỗ đào tôi lắp ở ký túc xá.
Tôi thử vô số lần, người đầy thương tích, nhưng chẳng thể vượt qua ngưỡng cửa này. Cuối cùng, tôi bị luyện thành quỷ ông ấy, bán cho một băng nhóm lừa đảo. Bên ngoài, họ dùng chiêu trò thương mại và lời lẽ mê hoặc người ta, lừa tiền, nhưng thật ra, kẻ tẩy não là bọn quỷ ông ấy chúng tôi. Chúng tôi ngày đêm canh bên mục tiêu, theo cách cậu không thấy được, không ngừng thao túng dục vọng, cảm xúc, thiện ác, bản năng, lòng tự trọng. Tôi phụ trách mảng thiện ác. Phi vụ đầu tiên là thao túng một sinh viên mới tốt nghiệp, khiến cậu ta bán trộm nhà của gia đình, rồi chuyển tiền cho bọn họ. Nhưng khi nhấn xác nhận, cậu ta do dự. 4 con quỷ khác dù kích thích, tẩy não, cũng không làm được. Họ bảo tôi lên, chỉ cần điều chỉnh thiện ác của cậu ta, gỡ bỏ chút phòng vệ cuối cùng, phi vụ này sẽ thành. Tôi lên, nhưng lại mắng cậu ta một trận, cho đến khi cậu ta tỉnh táo, bỏ ý định chuyển tiền. 4 con quỷ kia ngẩn người, không ngừng trách tôi làm thế sẽ liên lụy họ bị 5 tia sét đánh, vì không ai thoát được sự khống chế của bầu cửa quỷ. Tôi bảo họ đừng sợ, rồi vẽ một lá bùa vào lòng bàn tay họ. Không chỉ chống được 5 tia sét, mà còn phản đòn mấy tên luyện quỷ sư. Quả nhiên, khi 5 tia sét sắp đánh vào chúng tôi, đột nhiên biến mất. Tôi biết nó đi đánh mấy tên luyện quỷ sư. Mấy con quỷ kia kinh ngạc. Thế là tôi bảo họ truyền lá bùa này cho các quỷ ông ấy khác, giúp mọi người thoát khỏi bầu cửa quỷ, giúp những người bị tẩy não tỉnh táo lại. Quỷ ông ấy nên vận tài lộc cho người nghèo, chứ không phải vận tài lộc cho kẻ ác và người chẳng thiếu tiền. Mọi người gật đầu lia lịa, lập tức bắt đầu hành động. Tôi cuối cùng cũng mỉm cười, nụ cười đầu tiên từ trái tim sau bao năm. Tôi chịu bao khổ cực, chủ động để họ luyện thành quỷ ông ấy. Chỉ chờ ngày này. Hóa ra tất cả đều là kế hoạch của tôi. Chỉ vì cha tôi bị lừa hết tài sản, tự chớt. Mẹ tôi sinh tôi bằng huyết, không tiền cứu chữa. Mẹ chọn giữ tôi, bỏ mình, cũng chớt. Tôi lớn lên ở nhà chú. Họ bảo số tôi khắc chớt cha mẹ, nên từ nhỏ đã ghét bỏ tôi, chỉ cho ăn qua loa để tôi sống sót. Năm 18 tuổi, tôi định nhảy sông tự chớt. Tình cờ gặp một đạo sĩ già. Đạo sĩ khuyên tôi tuyệt đối đừng chớt, bảo tôi đã bị 3 tên luyện quỷ sư nhắm đến. Nếu tôi chớt, sẽ bị bắt, dùng bầu cửa quỷ khóa hồn. Luyện quỷ, tôi không hiểu là gì. Đạo sĩ nói với tôi, vốn dĩ cậu phải là cậu ấm được cha mẹ yêu thương, cuộc sống sung túc, hạnh phúc. Nhưng có kẻ dùng thuật quỷ ông ấy vận kim, khống chế cha cậu, khiến cuộc đời cậu ra nông nỗi này. Cậu có muốn cùng tôi lập một kế hoạch? Kế hoạch này không chỉ báo thù cho cha cậu, mà còn cứu được hàng triệu gia đình bất hạnh. Tôi đồng ý, thế là đạo sĩ kể kế hoạch. Bọn luyện quỷ dùng thủ đoạn tạo ảo cảnh, tẩy não cậu, bịa ra câu chuyện. Khi cậu hoàn toàn mất đi chính mình, họ dùng bầu cửa quỷ khóa hồn cậu. Nhưng cậu chủ động nhập cuộc, phải tự hủy hoại tâm lý bản thân, tuyệt đối không để họ phát hiện. Nếu không, cậu sẽ mãi bị nhốt trong ảo cảnh, không thoát ra được. Quan trọng nhất, cuối cùng cậu sẽ thật sự chớt. Trở thành quỷ, cậu vẫn muốn chứ? Tôi cười, tôi không xuống địa ngục ai xuống. Đạo sĩ cười hài lòng, rồi cho tôi một lá bùa, giúp tôi không sinh không lão. Lá bùa đó chính là lá tôi vừa vẽ cho bọn quỷ ông ấy. Lúc này, đạo sĩ già lại xuất hiện trước mặt tôi. Cậu hy sinh bản thân, cứu giúp chúng sinh, công đức vô lượng, có thể đầu thai vào nhà giàu sang, hưởng vinh hoa phú quý. Tôi xúc động khóc òa. Chu Nam, cậu chịu bao khổ đau. Tất cả những gì cậu có đều xứng đáng. Không chỉ cậu, mọi người tốt trên đời này cuối cùng đều có của ngọt.